Bạn có tin nổi không? Từng có một thời ở nước Anh, người dân bị cấm ăn bánh mì nóng, tức là bánh mì vừa mới nướng xong, còn thơm nức, mềm và giòn. Nghe qua thì tưởng chuyện hài, vì ai lại đi cấm người khác ăn bánh mì nóng bao giờ? Nhưng điều này hoàn toàn là có thật và nó được ghi rõ ở trong luật, trong sử sách. Không phải vì người Anh sợ bánh mì nóng gây hại cho sức khỏe, ăn vào thì bỏng mồm. Cũng chẳng phải vì tôn giáo hay cấm đoán gì cả. Lý do thật sự nằm ở chỗ người Anh sợ đói. Đúng là họ từng đói thật. Cụ thể hơn, họ sợ cả nước sẽ thiếu lương thực đến mức không còn đủ bánh mì cho mọi người ăn, nên nhà nước phải ra tay kiềm chế bằng cách cấm dân ăn bánh mì mới ra lò. Đầu thế kỷ 19, nước Anh bước vào giai đoạn đầy biến động. Dân số tăng nhanh do cách mạng công nghiệp, trong khi mùa màng thất bát vì thời tiết khắc nghiệt. Lúa mì, nguyên liệu chính để làm bánh, ngày càng khan hiếm, giá tăng chóng mặt. Ở những vùng nông thôn, người dân sống bằng bánh mì đen trộn cám. Còn ở thành phố, ổ bánh mì trắng nhỏ xíu cũng trở thành một thứ xa xỉ. Trong hoàn cảnh đó, chính phủ Anh vào năm 1800 đã ban hành một đạo luật có tên là Luật bán bánh mì. Nội dung lại khiến cả nước phải ngỡ ngàng. Cấm bán bánh mì trong vòng 24 tiếng sau khi nướng. Nghĩa là thợ làm bánh buổi sáng hôm nay thì phải chờ đến ngày mai mới được bán. Người dân muốn mua bánh mới được nướng xin lỗi, không bao giờ mua được đâu. Thoạt nghe thì vô lý, nhưng thật ra nước Anh thì có lý của họ thì họ mới đưa ra cái lệnh ấy. Lúc đó đang có chiến tranh, cụ thể là chiến tranh với Pháp đã khiến nguồn cung ngũ cốc bị đứt gãy, tàu chở bột mì bị đánh chìm và giá lúa mì tăng cao chưa từng có. Và người ta tin rằng bánh mì mới ra lò dễ ăn nhiều, tốn bột hơn so với bánh mì nguội. Các nhà quản lý nghĩ đơn giản, nếu bắt dân ăn bánh mì nguội, họ sẽ ăn ít đi, no lâu hơn và lúa thì vẫn còn đầy ở trong kho. Một mũi tên vậy là trúng cả hai đích, vừa tiết kiệm được lương thực, vừa ngăn khủng hoảng xã hội vì nạn đói. Nhiều tờ báo thời đó còn đăng quảng cáo, ví dụ bánh mì nguội tốt cho tiêu hóa hơn, như để hợp thức hóa chính sách này. Nhưng thật ra ai cũng hiểu đó chỉ là một chiêu tuyên truyền để khiến người dân đỡ bực mình mà thôi. Câu chuyện không chỉ dừng lại ở chuyện ăn uống, nó còn là một vở kịch chính trị. Ở Anh khi ấy, người quý tộc và địa chủ nắm trong tay ruộng lúa mì và nhà máy xay bột. Khi giá lúa tăng, họ là người được hưởng lợi nhiều nhất. Còn dân thường, những người lao động thì vật lộn từng ngày với miếng bánh mì đen cứng như đá. Chính phủ sợ dân nổi loạn nên ra luật cấm bánh nóng với lý do bảo vệ sức khỏe, nhưng thực chất là để giảm tiêu thụ và giữ giá ổn định. Một cách nói mềm để che đi một chính sách cứng rắn. Tất nhiên, làm gì có ai chịu nổi cảnh ăn bánh nguội. Người dân thì ngán ngẩm vì bánh nguội ăn khô và khó nuốt. Nhiều người nghèo phải ăn bánh cũ 2 đến 3 ngày, trong khi ở tầng lớp giàu thì vẫn lách luật để ăn bánh nóng tại nhà riêng. Luật thì ra đời với danh nghĩa bình đẳng, nhưng mà thật ra luật thì dành cho những người nghèo, còn việc lách luật thì là của những người giàu. Thực tế lại càng nới rộng khoảng cách giữa người có của và kẻ đói khổ. Không lâu sau thì phong trào phản đối đã lan khắp nơi. Các tiệm bánh nhỏ xíu đã kêu trời, người dân thì châm biếm gọi đây là luật cấm hạnh phúc. Cuối cùng đạo luật này đã phải bãi bỏ sau vài năm, nhưng dư âm của nó vẫn còn mãi. Bánh mì nóng trở thành biểu tượng cho tự do, còn bánh nguội là hình ảnh của sự ép buộc. Chuyện này tưởng như đã qua đi. Một thế kỷ sau, nước Anh lại rơi vào khủng hoảng. Lần này là Thế chiến thứ nhất. Cuộc Thế chiến thứ nhất đầu thế kỷ 20 khiến lúa mì một lần nữa lại trở nên khan hiếm. Người Đức đã đánh chìm hàng trăm tàu chở ngũ cốc. Các cửa hàng bánh đối mặt với khủng hoảng nguyên liệu và một phản xạ lịch sử đã xảy ra. Chính phủ Anh quay lại hồi sinh quy định cũ. Bánh mì nướng xong phải để ít nhất 12 tiếng mới được bán. Lần này họ còn đưa ra một lý do y tế. Đó là bánh mì mới thì dễ gây đầy bụng, khó tiêu và không tốt cho sức khỏe. Nhưng ai cũng biết lý do đó thật ngớ ngẩn. Và lý do thực sự vẫn là để tiết kiệm bột và ngăn người dân ăn quá nhiều. Người Anh một lần nữa lại gọi vui đây là luật bánh nguội. Dù dân chúng phàn nàn, họ vẫn tuân thủ. Bởi trong thời chiến, mọi thứ đều được ưu tiên cho mặt trận. Khi Thế chiến thứ hai nổ ra vào năm 1939, nước Anh lập tức bị cắt nguồn cung lương thực từ nước ngoài. Các con tàu chở lúa mì từ Mỹ, Canada hay Úc vốn là huyết mạch nuôi sống đảo quốc bỗng trở thành mục tiêu của tàu ngầm Đức. Và đây sẽ là lần thứ 3 bánh mì nóng bị cấm. Mỗi ngày hàng chục tàu bị đánh chìm và kho dự trữ lúa mì giảm nhanh đến mức báo động. Một lần nữa, thứ tưởng chừng bình thường nhất trên bàn ăn lại trở thành một món xa xỉ. Và tất nhiên, chúng ta đang nói đến bánh mì. Giữa cơn khủng hoảng ấy, Bộ Lương thực Anh buộc phải ra tay. Năm 1942, chính phủ chính thức cho ra đời một sản phẩm mới được gọi bằng cái tên nghe đầy tự hào: ổ bánh mì quốc dân. Đây là loại bánh mì làm từ bột nguyên xay cám thô, không có tinh chế, có thêm chút yến mạch, đậu nành, khoai tây nghiền và một ít canxi. Kết quả là một ổ bánh màu xám đục, đặc ruột, nặng tay,
ăn vừa khô vừa đắng nhẹ. Nó được tạo ra với mục tiêu duy nhất, tiết kiệm lúa mì, tận dụng tối đa nguồn ngũ cốc trong nước và vẫn đảm bảo lượng dinh dưỡng tối thiểu cho người dân. Trong thời chiến, người Anh không còn quyền lựa chọn, tất cả các tiệm bánh trên toàn quốc đều phải làm theo cùng một công thức, cùng một màu sắc, cùng một hương vị. Chính phủ thậm chí còn cấm sản xuất bánh mì trắng, gọi nó là xa xỉ phẩm thời chiến. Nếu ai bị phát hiện hoặc làm hoặc bán bánh mì trắng có thể bị phạt nặng, thậm chí là đóng luôn cửa hàng. Những người từng quen với hương vị ngọt ngào nhẹ bẫng của bột trắng tinh khiết giờ chỉ còn cách nhai nhọc nhằn miếng bánh mì khô khốc, uống thêm ngụm trà nóng để dễ nuốt hơn. Thế nhưng điều kỳ lạ là chính loại bánh thô sơ này lại trở thành cứu cánh cho cả một dân tộc. Trong suốt những năm chiến tranh, khẩu phần ăn của người Anh dễ bị kiểm soát chặt chẽ, từ thịt, bơ cho đến trứng và sữa. Vậy là cái ổ bánh mì kia, dù bị chê là ổ bánh mì của sự chịu đựng, vẫn giúp hàng triệu người sống sót qua giai đoạn khốn khó. Không chỉ vậy, các nhà khoa học sau này còn ghi nhận tỷ lệ suy dinh dưỡng và bệnh tật giảm. Thậm chí tuổi thọ trung bình của người dân Anh trong giai đoạn từ 1940 đến 1945 còn tăng nhẹ. Lý do là vì loại bánh này chứa nhiều chất xơ, vitamin và khoáng hơn bánh mì trắng, dù mùi vị thì chẳng mấy hấp dẫn. Nếu như không muốn nói là thật ối giời ôi. Trẻ con ghét cay ghét đắng. Nhiều người phải ngâm bánh vào nước chè hoặc phết một chút mứt củ cải đường cho dễ ăn. Nhưng vì chiến tranh, không ai được quyền than vãn. Cả nước vẫn ăn chung một loại bánh, từ công nhân, binh sĩ cho đến quan chức, như một biểu tượng của bình đẳng và kiên cường trong khổ cực. Để người dân bớt nhàm chán, chính phủ Anh đã tung ra hàng loạt chiến dịch tuyên truyền. Đài phát thanh liên tục phát những chương trình nấu ăn, hướng dẫn biến hóa món bánh xám xịt này thành nhiều món khác nhau. Người ta ăn nó không phải vì ngon, vì tin rằng mình đang góp phần vào chiến thắng của quốc gia. Khi chiến tranh kết thúc vào năm 1945, nó vẫn tồn tại thêm vài năm nữa vì nước Anh vẫn đang khánh kiệt. Mãi đến năm 1956, chính phủ mới chính thức cho phép các lò nướng quay trở lại với bánh mì trắng. Ở Anh, bánh mì có ý nghĩa sâu xa hơn ta tưởng. Bánh mì không chỉ là thực phẩm mà còn là biểu tượng của lao động, của danh dự, của nhân phẩm. Vậy nên khi chính phủ đụng đến bánh mì, đó không còn là chuyện ăn uống, mà là chuyện về quyền được sống và được lựa chọn. Cấm bánh mì nóng vì lý do kinh tế nghe có vẻ hợp lý, nhưng nó vô tình chạm vào niềm tự hào dân tộc, thứ khiến người Anh cảm thấy bị tước đi một phần nhân phẩm. Chính vì thế, mỗi lần khủng hoảng trôi qua, người Anh luôn tìm cách khôi phục truyền thống ăn bánh mì nóng như một cách khẳng định lại mình. Vậy là người Anh đã phải hạn chế ăn bánh mì nóng 3 lần, đầu thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20 và đến giữa thế kỷ 20. Đầu thế kỷ 19 vì khó khăn, đầu thế kỷ 20 và giữa thế kỷ 20 vì những cuộc đại chiến thế giới. Ngày nay, tất nhiên rồi, bạn có thể nhìn thấy nước Anh tràn ngập những cửa hàng bánh mì, từ bánh mì công nghiệp đến những lò thủ công, nơi những người thợ bánh vẫn giữ thói quen mở lò từ 4 giờ sáng để kịp phục vụ ổ bánh mì nóng đầu tiên trong ngày. Người Anh bây giờ sẵn sàng trả đến 5 bảng cho một ổ bánh mì nướng thủ công chỉ để ngửi lại được mùi thơm mà tổ tiên của họ từng bị cấm. Tờ The Guardian từng viết một câu rất hay như thế này: bánh mì ở Anh không chỉ là một món ăn, nó là ký ức, là nỗi đau và là sự hồi sinh. Một đất nước từng cấm bánh mì nóng vì sợ đói, giờ lại xem ổ bánh mì nóng là biểu tượng của sự sung túc và hạnh phúc. Đó là một vòng tròn của lịch sử, nơi cái đói, cái no và niềm vui nhỏ bé trong đời sống con người đan xen với nhau. Nhìn lại ta thấy câu chuyện người Anh từng cấm dân ăn bánh mì nóng không chỉ là giai thoại kỳ lạ, mà là một lát cắt sâu sắc về cách con người phản ứng trước khủng hoảng. Đằng sau ổ bánh mì là cả nền kinh tế, cả chính trị, cả những nỗi sợ thầm lặng của một quốc gia từng run rẩy trước đói nghèo. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.